Để có năng lượng bắt đầu một ngày mới thì bây giờ mình sẽ ăn sáng nha. Dạo gần đây mình hay trộn bột protein superfood này với lại ngũ cốc thần thánh của mình. Sau đó sẽ cho sữa vào. Sữa này là sữa lúa mạch. Ăn nó vừa ngon mà vừa không có bị ngán nữa. Vẫn là thói quen dùng máy rửa mặt Foreo Luna Mini 3 vào mỗi buổi sáng. Tại vì lúc này mình chưa có tỉnh ngủ thì sóng Antisonic vừa làm sạch da mình mà vừa đánh thức mình dậy luôn. Rửa mặt xong da căng mịn là thấy sẵn sàng cho công cuộc chuẩn bị tiếp theo rồi đó. Rồi bây giờ lên đồ nghiêm túc chỉnh tề để ra dáng nữ sinh viên sắp tốt nghiệp ra trường nè. Hôm nay là ngày mà mình sẽ dự lễ tốt nghiệp ở trường Sendai, là trường Senmon mà mình đang theo học ở Nhật. Và cũng là một cột mốc khá là quan trọng trong hành trình du học Nhật Bản của mình. Cho nên là mình sẽ vlog lại cho mọi người xem. Đây, như mọi người thấy bây giờ mình đang phải đi theo Google Maps. Tối quá không biết mọi người thấy được không? Ở bên đây á, đi đâu mình cũng phải xài Google Maps hết trơn á. Tại vì đâu biết đường đâu. À còn 2 phút nữa. Ôi mình đi theo Google Maps xong rồi nó chỉ mình đi chật lót rồi. Đi hoài không thấy chỗ đó đâu hết trơn á. Hay là ở đây? Phải không ta? Sao mình không thấy ai? À thấy rồi. Mình thấy có mấy bạn mặc vest đi cái hướng ở dưới kia. Chắc là mình đi nhầm ở trên này rồi. Bây giờ mình sẽ đi xuống phía dưới đi theo mọi người. Đó, mình để ý mình thấy ai mặc vest là mình cứ đi theo thôi. Chắc là đúng đường rồi. Đây, quay cho mọi người xem một vòng. Có bạn kia ngồi ở trên mặc hanbok dễ thương ha. Đó, ngồi cách xa nhau lắm luôn á. Nè, coi mình với Kiều nè. Trời ơi, một cái khoảng mà muốn nói chuyện phải chồm qua. Kiều ơi. Dễ thương quá à. Còn bên đây là Huyền. Hai đi. Mình nói gì Huyền cũng không nghe luôn á. Nó xa tới mức vậy đó nè, coi nè. Ê mà hình như Ngọc với Huyền xa hơn là Ngọc với Kiều á. Đây là lối đi. Đây là bó hoa mà lớp mình mua tặng cho cô. Tốt nghiệp. Mọi người, đây là thẻ học sinh của mình ở trường Sendai. Thì bây giờ mình phải trả thẻ này lại cho trường. Cho nên là quay một đoạn kỷ niệm chào tạm biệt thẻ học sinh. Kết thúc 2 năm học ở trường rồi. Bây giờ thì mình đi ăn. Đói quá trời đói luôn. Từ hồi làm lễ là 1 giờ. Hồi sáng thì mình có ăn ngũ cốc thôi. Tới bây giờ là 3 giờ hơn rồi mới được ăn. Đói quá. Đây khoe cho mọi người, hôm nay mình ăn bún chả giò với lại là bánh mì. Đây. Ăn thôi. Nhanh ghê. Nhớ hồi đó lúc mà còn đi học trên trường mình cũng hay dẫn mọi người tới ăn bánh mì nè. Anh ở quán này mời mình ăn chè để chúc mừng ngày tốt nghiệp của mình. Dễ thương quá à. Chè khoai ngon quá. Đây phần ăn của mình nè.
Quán này là quán quen của mình ở gần trường luôn á. Đây, hồi xưa tan học trưa nào cũng chạy xuống đây ăn. Đây bây giờ mình đã thay đồ ra rất là thoải mái luôn. Tại vì là bây giờ mình sẽ đi làm. Trong khi những đứa bạn của mình thì bây giờ đi tụ tập ăn uống, chia tay nhau làm tiệc chia tay. Còn mình thì đi làm mọi người ơi. Đây. Mới vừa ăn no mờ cả mắt rồi. Bây giờ phải làm cho tiêu hóa đồ ăn cho bớt buồn ngủ. Hồi sáng này đi là mình phải đem theo bộ đồ này nè, để trong túi để mà thay. Đây còn có túi của Tokyo Dome Hotel là cái chỗ mà hồi nãy dự lễ tốt nghiệp á. Ở trong đây còn có hộp bánh nữa. Trời, tự nhiên đang đi trên đường đứng review. Wow. Trong đây còn có hộp bánh chúc mừng tốt nghiệp của mình. Để vô. Gọi giờ đi làm. Nè, mình tới chỗ làm của mình rồi nè. Đó, đây là Uniqlo. Mình làm ở trên tầng 3. Đây là tầng 2 nè. Tầng 3 là tầng đồ cho nam á mọi người. Thì bây giờ mình sẽ đi vô ha. Đây bây giờ mình sẽ lượn quanh tầng đồ nữ xem là có cái gì để mua mặc không. Làm ở đây được cái á, là tháng nào cũng mua đồ mới hết trơn. Tại vì mình phải mặc đồ mà ở đây bán. Rồi lượn quanh một vòng, bây giờ mình sẽ đi lên trên tầng mà mình làm. Mình thì làm ở tầng đồ nam, không có làm ở tầng đồ nữ. Nó cũng hên đó, chứ làm ở tầng đồ nữ chắc suốt ngày ngắm nghía quần áo. 4 giờ rưỡi mình sẽ bắt đầu vào làm, còn khoảng 10-15 phút nữa. Chắc là chỉ quay được tới đây thôi. Vậy nha, hẹn mọi người lúc tan làm hoặc là lúc nghỉ giải lao. Hello mọi người, bây giờ mình đang được nghỉ giải lao 30 phút, cho nên là ra mua cái này sữa chua chuối để mà uống. Tại vì hồi chiều á mình ăn no quá trời no luôn. Vô làm mà cái bụng nó ì ạch. Đi đứng nó cũng nặng nề hơn bình thường, cho nên là phải uống sữa chua vô để mà tiêu hóa bớt. Này, bây giờ trời đang mưa nhưng mà không có lạnh lắm, cho nên là mình ra ngoài nhưng mà không có mặc áo khoác. Hồi nãy đang đứng nói thì có một bạn làm cùng, bạn ấy đi qua chỗ cửa hàng tiện lợi mà mình đang đứng để mà mua đồ ăn, cho nên là vội vàng cất máy vô chạy qua bên đây rồi nói tiếp. Hôm nay đáng ra là mình đã xếp lịch nghỉ rồi, nhưng mà xong sau đó thì Uniqlo có thông báo là hôm nay bị thiếu người, cần người đi làm. Mà sắp tới trong tháng này là mình sẽ phải chuyển nhà. Sau gần 4 năm sống ở căn phòng hiện tại thì sắp tới đây mình sẽ phải chuyển sang một nơi khác để mà tiện hơn cho việc đi học. Để mà chuyển nhà ở bên đây á, thì cũng phải cần một khoản khá đó mọi người. Nên là thôi, bất chấp mọi lời dụ dỗ của Thúy Kiều là Ngọc ơi nghỉ đi ăn với lớp đi, thì mình đã chọn đi làm. Không phải là mình không coi trọng bạn bè, không coi trọng kỷ niệm với lớp đâu mọi người, nhưng mà có những thời điểm mình nên biết là mình phải ưu tiên cho việc gì. Rồi liên thuyên thì bây giờ là 25 rồi, 7 giờ 25 rồi, 7 giờ 30 là mình sẽ phải vào làm tiếp rồi, cho nên là bây giờ mình sẽ tắt để mà quay về Uniqlo vào làm đây. Vậy nha, bye bye, hẹn gặp lại lúc tan làm mình sẽ vlog tiếp cho mọi người xem. Nhìn mình tơi tả quá. Bây giờ mới tới chỗ lấy xe đạp mà đang mưa. Đây, hên là trên rổ xe có cái áo mưa, mua hôm bữa chứ mình đâu đem theo ô đâu. Hồi sáng này đi ra ngoài đường rồi lúc tới trời còn nắng chang chang, mặc dù là xem dự báo thời tiết nhưng mà thấy trời nắng cái mình không có tin dự báo. Mình thấy trời nắng là mình nghĩ không mưa rồi, nhưng mà cuối cùng thì vẫn mưa. Bây giờ sẽ mặc áo mưa xong rồi đạp xe đạp, em chiến mã của mình về nhà. Cái này là thói quen không tốt ở Nhật nha mọi người, đó là vừa chạy xe đạp vừa game phone, nó là vi phạm luật đó, mọi người đừng có như mình nha. Nhưng mà biết sao không, tại vì mình về giờ này nè, đường nó tối thui rồi, rất là sợ luôn, cho nên là mình phải gọi cho mẹ. Nói chung tối nào cũng vậy. Quen, riết thành quen rồi. Nhấn mạnh lại lần nữa là không nên nha mọi người nha, không nên vừa gọi điện thoại, nói chung là không nên vừa nghe nhạc vừa gọi điện thoại nè, làm gì mà đeo tai phone đó trong lúc chạy xe đạp là sẽ không có được. Nhưng mà thường thì mình gọi thì mình cũng sẽ tập trung chạy xe, chứ mình không có lo nói chuyện mà quên đi sự an toàn của mình, nên là mọi người yên tâm ha. Mình mới vừa về đến nhà. Hồi nãy ghé Combini
7-Eleven mua một lon Lemon Sour. Lon này là Nanapacento Anuko được đó, để mà về uống ăn mừng tốt nghiệp. Đó thì một ngày đi dự lễ tốt nghiệp với lại là đi làm của mình nó quanh quẩn chỉ có vậy thôi. Mọi người nhìn background phía sau lưng mình đi, tại vì là có thể đây sẽ là lần cuối cùng, cùng lắm là thêm một video nữa thôi. Mình quay với bức tường phía sau lưng mình và căn phòng này, tại vì là như mình có nói lúc nãy đó là mình sẽ ở đây đến hết tháng này thôi. Từ tháng sau là mình sẽ chuyển sang một căn phòng khác. Thật sự là mình rất là quý căn phòng này luôn á, tại vì là nó gắn bó với mình từ cái lúc mà mình chưa là ai cả ở Nhật. Chưa là một ai cả, chưa làm được bất kỳ một điều gì cả, và theo mình suốt từ cột mốc này qua cột mốc khác cho đến hiện tại. Nhưng mà thôi không còn cách nào khác đó, cho nên là hôm nay mình sẽ tranh thủ quay ở cái góc này để mà mọi người xem, cũng như là để mà giữ lại làm kỷ niệm cho bản thân sau này luôn. Hôm nay mình mặc cái áo này đi làm á, mình rất là thích cái áo này. Áo này là áo Uniqlo nha, để cho mọi người xem á, là cái vạt áo nó như thế này nè. Nhìn nó đáng yêu á, kiểu nó đơn giản nhưng mà nó rất là dễ thương á. Cho nên là mình rất là thích cái áo này. Và chất vải của nó là 100% cotton luôn, cho nên là mặc nó thoải mái và giặt nó không có bị nhăn. Mà dạo này mình mặc đồ toàn là của Uniqlo luôn á, tại vì mình đi làm nhiều á, cho nên là đa số mình mua đồ ở đó để mà vừa mặc đi làm vừa mặc đi chơi luôn cho tiện, tiết kiệm. Thì hôm nay khi mà mình mặc bộ đồ này vào chỗ làm, có một anh người Trung Quốc mà anh nói tiếng Nhật rất là giỏi nha. Ảnh nói là ê, mày mặc bộ này nhìn giống người Việt Nam lắm luôn. Sao mình kiểu thì mình là người Việt Nam mà, không? Có một chú đứng gần đó, chú kêu là vì Ngọc Sằng là người Việt Nam thì mặc kiểu gì thì chả giống người Việt Nam. Sao anh kêu không, mặc cái kiểu đồ này nè rất là giống người Việt. Cái anh đứng anh sờ anh tìm thì anh đưa ra hình con gái Việt Nam mặc áo dài. Cái áo này nè nó chỉ cần dài thêm tí xíu thôi, dài thêm tới đây, tới khoảng đầu gối thôi là giống như là mình đang mặc áo dài rồi đó. Nó rất là vui luôn á. Trước khi vào làm tự nhiên có một cái chuyện vui vui nhỏ nhỏ vậy đó, cái tự nhiên tinh thần mình phấn chấn lên, mình ra mình làm rất là vui vẻ. Đó, mình chỉ muốn kể vậy thôi. Rồi bây giờ mình sẽ đi tẩy trang, thay quần áo ra rồi. Quên nữa, để khoe cho mọi người bằng tốt nghiệp của mình. 2 năm trời ròng rã, mặc dù là mình cũng không có siêng học, không có chăm học lắm, với học cũng không có giỏi nữa, nhưng mà nó cũng là cả một hành trình cố gắng của một học sinh không giỏi giang gì lắm như mình đó. Thì ở trong đây á, là có bảng thành tích. Nói chung là mình học có AA trải đều luôn mọi người, A, B, C đủ hết. Trong đây là lời nhắn của những thành viên ở trong lớp mình viết cho nhau. Rồi á, xong rồi cái cô chèn hình của bọn mình mà hồi trước lúc mà làm bài tập nhóm gửi cho cô á. Thì đây mọi người có nhìn ra mình không? Tại vì mình mang khẩu trang, lúc đó là chụp hình nhóm thì thôi 3 đứa cứ chụm lại xong mang khẩu trang chụp đại gửi tấm để làm tượng trưng thôi, đâu có biết là được vô cái tờ nào. Mình mà biết á, mình sẽ giống như Thúy Kiều, mình sẽ bắt chước Thúy Kiều, mọi người coi nào. Đó, Thúy Kiều nè, chụp nha, mặt rất là điệu đà ha, cười ha. Đó, còn đây Ánh nè, đó thấy không? Gửi hình tươi ha, cười ha, ai cũng chụp áp đồ ha. Trời ơi, còn hình đây là hình tôi nè. Đây chắc chắn mọi người nhìn vô mà trong lớp mà ai mà không hay nói chuyện mình cũng không biết đây là mình luôn á. Rồi, video này chắc là sẽ kết thúc tại đây. Điều cuối cùng mà mình muốn nhắn gửi đến tất cả mọi người đó là bản thân mình không phải là một người học giỏi. Mình không có quá giỏi ở một cái chuyện gì hết. Có nhiều chuyện mình còn dở tệ luôn á. Nhưng mà có một điều mà mình cảm thấy nó quan trọng hơn ở trong cuộc sống của mình, đó là mình biết bản thân mình muốn điều gì và mình đang cố gắng cho điều gì. Nhiều khi á, mình thấy con người mình á, nó không có hoàn thiện quá á, thì nó lại cũng là một điểm tốt. Mình không có
tự tạo ra cái áp lực đè nặng lên trên bản thân mình. Mặc dù là mình vẫn đang cố gắng phát triển mỗi ngày nha, nhưng mà mình không có ép buộc bản thân mình. Tại vì khi mà mình đặt mình trong cái tư thế là mình ép mình phải giỏi á, thì mình nghĩ là nó sẽ khó để mà giỏi được lắm. Đó, cho nên là mình cứ thuận theo tự nhiên thôi, không có cần phải nổi bật hay là vượt trội gì hết trơn á. Mình chỉ cần biết là mình đang muốn đạt được điều gì và mình cố gắng cho cái chuyện đó thôi. Còn việc mà mình xuất sắc hay xuất chúng hay là tài cao hay gì đó thì mình không có nghĩ là nó là yếu tố quyết định để mà mình thành công trong cuộc sống này. Thoải mái sống, thoải mái làm những gì mà bản thân mình nghĩ là tốt cho mình, tốt cho gia đình, tốt cho tương lai. Vậy là được rồi. Cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Nhớ theo dõi cuộc sống của mình, chặng hành trình phía trước của mình ở Nhật nha. Hôm nay dẫu có gian nan thì ngày mai là ngày tươi sáng hơn. Tôi sẽ viết nên câu chuyện của cuộc đời riêng tôi. Hát dọa cả. Bye bye, bye bye. Cảm ơn mọi người.